bánh. Alo. Anh có xe đạp về sửa, anh để lâu rồi xem về sửa anh với. Đấy, anh ở trong báo cáo, đúng rồi, đúng rồi. Cứ đi vào đây đi, anh đón nhá. Rồi rồi, ok ok. Ok, được rồi. Về đây anh đón nhá. Đây, cho đây. Xe bị làm sao đấy anh ơi? Xe bị làm sao anh? Cái này anh để lâu rồi không đi đấy. Xong sửa giúp anh để cho con đi học ấy. Xem sửa lại của anh ấy, cái này Dùng cả bánh rồi anh. Dùng một bên bánh rồi. cái này chắc trước bỏ ra ấy. Vâng. Thì nó phải lắp lại đấy. Lắp lại hết rồi anh. Ngày mai cho trẻ con đi học. Vâng. Đây, em tí nước ra của anh lắp lại trong bình anh để kia nhá. Vâng vâng. Anh xem của anh đấy, anh đi có việc. Thế anh có việc gì cứ đi đi. Lúc nào xong em cứ gọi nhá. Ok Vâng, nhá. vâng. Của anh ấy nhá.
Đi lên tay đấy.
đâm vào nhau đó. Anh ơi, ơi anh làm gì á? đang làm ít rau vườn đó này. Anh ra xem xe của em ơi. Ở đây à? Xe em sửa Xong xong rồi. rồi. Vâng, ok, ngon lành hết rồi. Vâng, xe ok hết rồi đấy. Dạ. Anh bật chìa khóa thử xem. Đây này, khỏe. Ui, Khỏe không? xe khỏe phết đấy. Xe sắp hết điện rồi sao á, tí nữa anh sạc mấy cái bình vào cho em anh nhé. Ok. Thế đi được rồi đấy. Được, đi ngon lành. Rồi anh hết bao tiền đấy nhỉ? Của anh hết, em lấy 200 anh ạ. 200 ạ. Vâng, 200 anh.